một công cụ AI hoàn toàn miễn phí mà bạn có thể làm được những video như thế này. Các bạn có thể làm được những bộ phim hoạt hình hoàn toàn miễn phí ha, từ AI, từ những câu lệnh rất là đơn giản hoặc là từ những hình ảnh các bạn có thể tạo ra. Bây giờ AI hỗ trợ các bạn rất là nhiều rồi, các bạn có thể sử dụng nó rất là nhanh chóng ha. Thậm chí là các bạn có thể tạo những hình ảnh như thế này hoặc là những hình ảnh người có thể di chuyển như thế này, rất là thật nha các bạn, từ trong Curling AI. Và chúng ta cũng có thể phục chế được những tấm hình cũ để mà tạo thành hình ảnh mới. Và những hình ảnh người thân của chúng ta đã khuất á, thì chúng ta vẫn có thể cho hình ảnh đó và gặp lại với nhau. Hello, xin chào các bạn. Thì hôm nay á, Curling AI, một AI rất là hot ở Trung Quốc, đã ra mắt và đã cho phép người dùng tất cả mọi nơi trên thế giới để có thể đăng ký miễn phí. Lúc trước á, khi mà chúng ta sử dụng Curling AI á, thì các bạn cần phải vào cái trang là curling.kuaishou.com. Thì đây là trang web chính thức của Curling AI của Kuaishou. Thì trong đây á, đa phần á, giao diện nó chỉ là tiếng Trung thôi. Các bạn có thể chọn cái tiếng Anh ở đây. Nhưng mà khi chúng ta sử dụng, chúng ta đăng ký thì bắt buộc chúng ta phải có số điện thoại Trung Quốc chúng ta mới đăng ký được. Thì các bạn thấy ở đây nè, nó yêu cầu mình là số điện thoại Trung Quốc ha, và mình không thể nào chọn được một số điện thoại bất kỳ nào khác. Thì nó rất là bất tiện. Nhưng mà hôm nay Curling AI đã ra một phiên bản quốc tế, tức là tất cả mọi người đều có thể sử dụng được, và giao diện của nó cũng chỉ bằng tiếng Anh thôi. Chúng ta đã có thể đăng ký và chúng ta sử dụng rất là dễ dàng ha các bạn, không cần số điện thoại Trung Quốc nữa. Thì các bạn hãy nhanh chóng để đăng ký được tài khoản này nha. Đầu tiên á, để các bạn có thể đăng ký thì các bạn vào trang web là curlingai.com ha. Sau đó chúng ta sẽ bấm vào sign in for free credit. Thì chúng ta sẽ bấm tiếp vào sign up for free. Ở đây mình sẽ điền email của mình, và sau đó chúng ta sẽ điền mật khẩu. Ở đây thì các bạn chỉ cần đưa chuột vào đây nè, rê đến khi nào mà nó mảnh ghép nó khớp với nhau là được. Khi chúng ta đăng ký thì nó sẽ có một cái dòng là verification code send, và nó gửi qua cho email của chúng ta. Và chúng ta sẽ lấy cái mã code này, chúng ta sẽ nhập vào đây. Ok các bạn, sau khi chúng ta đăng nhập xong thì giao diện nó như thế này. Và ở đây chúng ta có thể sử dụng được AI hình ảnh và AI video luôn nha. Bên Curling AI đã mở ra cho chúng ta cả hình ảnh và cả video luôn. Thì về hình ảnh, các bạn xem lại video trước của mình ha. Video trước của mình có hướng dẫn rất là chi tiết cách tạo hình ảnh như thế nào và so sánh hình ảnh đối với một số AI hình ảnh khác. Thì các bạn xem lại video đó nha. Còn trong video hôm nay chúng ta sẽ chuyên sử dụng về video hơn. Tại vì tính năng video trước đây để mà sử dụng chúng ta phải có số điện thoại Trung Quốc và chúng ta đăng ký và nằm trong waitlist rất là lâu. Thì bây giờ chúng ta đã có thể sử dụng miễn phí rồi. Để sử dụng thì chúng ta chỉ cần bấm vào đây thôi, và ở đây nó sẽ hiển thị ra hai tab. Một tab là từ văn bản chuyển thành video, và một tab là chuyển từ hình ảnh sang video. Thì hôm nay mình sẽ test hết các phần để mà chúng ta có thể hiểu được nó hoạt động như thế nào ha. Đầu tiên chúng ta sẽ test thử từ văn bản sang video trước. Thì ở đây chúng ta sẽ có phần là điền room nè, cho mình chọn phần setting là sáng tạo nhiều hơn hay là liên quan đến câu room nhiều hơn. Tức là khi mà bạn kéo về đây thì nó sẽ ưu tiên về câu room của chúng ta hơn. Còn chúng ta kéo về đây tức là phần creativity nhiều hơn thì nó sẽ không có phụ thuộc vào câu room của chúng ta quá nhiều. Thì như vậy thì chúng ta lại không kiểm soát được, nên tốt nhất là chúng ta cứ để ở giữa ha, để mức 0.5 thôi. Phần mode này chúng ta có thể điền vào high performance hay là high quality. Tính năng high quality nó sẽ tạo ra hình ảnh sắc nét hơn, các bạn có thể thấy chú vẹt nè. Nhưng mà tính năng này sẽ sớm được ra mắt ha, bây giờ chúng ta chưa sử dụng được. Về độ dài thì cũng có thể tạo 5 giây hoặc 10 giây, nhưng mà 10 giây thì cũng chưa có support ha, đang tạo được 5 giây thôi. Đây là tỷ lệ khung hình các bạn có thể tạo được 9:16 hoặc là 16:9 hoặc là ảnh 1:1 gì đấy. Ở đây mình sẽ chọn 16:9 ha. Phần camera movement này thì nó giống như trong runway mà hôm trước chúng ta sử dụng tức là khi mà chúng ta nhấp vào đây nó có thể chuyển phần camera theo hướng dọc hay là hướng ngang hay là như thế nào đấy. Các bạn giả sử nè, mình chọn phần horizon này và mình kéo nè, thì nó sẽ chuyển cái khung hình từ bên phải sang bên trái. Còn nếu mình làm ngược lại thì nó sẽ như thế này. Đấy. Các phần khác như là vertical thì thay vì chuyển dọc thì nó sẽ chuyển lên động lên xuống. Thay vì chuyển động ngang thì nó sẽ chuyển động lên xuống ha. Phần zoom thì nó sẽ có dạng là zoom in hoặc là zoom out. Đấy, các bạn có thể đưa vào đây và các bạn có thể thử nghiệm ha. Phần bend thì cũng vậy, tức là nó sẽ lật lên hoặc là lật xuống ha. Có khá là nhiều thứ trong đây ha, các bạn có thể thử nghiệm từng phần để xem như thế nào ha. Đấy. Ở đây mình sẽ reset hết tất cả, mình để không thôi, mình chỉ muốn điền room mình thôi. Phần negative room này là các bạn sẽ điền những phần nào mà các bạn không mong muốn trong video xuất hiện. Thì phần này là tùy chỉnh, các bạn có thể điền hoặc không. Ok ha, bây giờ mình sẽ bắt đầu phần room này trước.
Ví dụ như thế này, bây giờ mình muốn tạo một dòng nước cam từ trong quả cam rớt xuống đi, thì mình sẽ viết room như thế này. Mình có thể điền room như thế này. Negative room á, mình sẽ điền cái chữ là 1 và ugly. Thì chữ 1 này có nghĩa là biến đổi hình ảnh á, tức là nó biến đổi nhiều quá, hoặc ugly là xấu á, thì mình không muốn hai cái này thì chúng ta sẽ nhấp vào đây ha. Và một tài khoản khi mà các bạn tạo miễn phí á, thì mỗi ngày nó sẽ cho bạn là 66 Reddit và sẽ hết hạn trong vòng 24 giờ. Mỗi ngày á, sẽ được reset lại ha. Còn trong phần Generate này các bạn có thể thấy á, khi chúng ta nhấp một phần tạo hình ảnh á, thì nó sẽ mất 10 Reddit ha. Như vậy một tài khoản này một ngày các bạn có thể tạo được 5 lệnh, 5 hình ảnh hoặc là 5 câu lệnh ha. Các bạn cũng có thể mua thêm các gói nếu như các bạn muốn ha. Ở trong đây thì nó sẽ có cách để chúng ta sử dụng và mua thêm các gói ha. Ok, bây giờ mình sẽ thử và mình sẽ bắt đầu mình chạy. Đây là một số kết quả tạo ra các bạn. Và các bạn có thể thấy chất lượng như thế này. Thì chúng ta có thể tạo từ văn bản sang video ở trong Clean AI và thời gian chờ cũng khá là lâu. Một lệnh này mình chạy á, thì chờ khoảng 6 đến 7 phút. Chúng ta sẽ thử tạo lại một hình mới thử xem như thế nào. Mình ở đây mình sẽ tạo một con cào cào ha. Mình cũng pass vào đây. Và nhưng mà bây giờ chúng ta sẽ chọn cái phần mà sáng tạo của Clean AI á, cao lên, tức là mình sẽ cho Clean AI sáng tạo nhiều hơn. Thì mình sẽ kéo nó gần về đây đi. Những phần khác thì mình vẫn giữ nguyên như vậy. Phần camera này mình sẽ chỉnh một chút xíu, ví dụ như cho nó di chuyển lên trên một tí đó, và zoom vào trong một chút. Ok ha. Phần negative room này mình cũng để như vậy và mình cũng sẽ bấm generate tiếp ha, để xem cái video thứ hai này mình tạo nó sẽ ra kết quả như thế nào. Mình sẽ thử thêm một room ở trong Clean AI này để tạo từ văn bản thành video ha. Ví dụ như các bạn thay thế trên màn hình á, hiện tại là một video chúng ta đang làm từ trong Runway, và chúng ta sẽ copy room này và vào trong Clean AI để chúng ta có thể sử dụng. Mình sẽ thử thêm một room nữa nhưng mà theo một định dạng khác. Ví dụ như chúng ta sẽ làm một phân cảnh hoạt hình đi, thì mình sẽ dùng một room khác. Ok các bạn, bây giờ mình sẽ thử nghiệm tạo từ hình ảnh sang video trong Clean AI như thế nào. Tại vì các bạn thấy á, những video mà viral hiện tại á, bên Clean AI á, ví dụ như những hình ảnh đường tăng hoặc là những hình ảnh trong phim hoặc là những video quảng cáo của họ ở trong những video trước của mình đã làm rồi á, thì đa phần họ sẽ tạo từ hình ảnh sang video thôi. Ở đây mình sẽ chọn thử tính năng hình ảnh sang video ha. Đầu tiên á, mình sẽ chọn một hình ảnh như thế này, sau đó chúng ta sẽ đưa hình ảnh của chúng ta lên và mình sẽ đưa phần room của mình vào đây. Ở dưới này các bạn cũng có thể tùy chỉnh ha, giống như ở trong text to video thôi. Chúng ta sẽ bấm generate. Ở trong Clean AI á, các bạn cũng có thể sử dụng tính năng enrem ở giống như trong Luma Labs á, tức là từ hai hình ảnh chúng ta sẽ chuyển từ hình ảnh thứ nhất sang hình ảnh thứ hai để mà làm trong video ha. Nó sẽ tự chuyển động từ hình ảnh thứ nhất sang hình ảnh thứ hai. Nhưng mà hiện tại á, tính năng này chưa có ra mắt ha. Nếu mà ra mắt rồi thì các bạn có thể bật lên và chúng ta sẽ chọn được hình ảnh thứ hai đây. Chúng ta có thể tạo được hai hình ảnh. Bây giờ chúng ta sẽ thử một hình ảnh mới ha. Ví dụ như chúng ta sẽ thử hình ảnh chiếc xe buýt này và chúng ta sẽ cho nó chạy. Các bạn cũng đưa hình chiếc xe buýt nào vào đây. Sau đó chúng ta sẽ điền lời room của câu này. Trong đây room á, các bạn có thể điền tối đa được 2.500 ký tự luôn ha. Nên chúng ta có thể thoải mái điền phần room ở trong đây. Và sau đó chúng ta bấm generate ha. Khi các bạn đã sử dụng hết phần Reddit nè, thì các bạn có thể chờ đến ngày mai được để sử dụng tiếp. Hoặc là các bạn có thể đăng ký nhiều tài khoản. Tốt nhất là các bạn cứ nên đăng ký nhiều tài khoản ha. Khi chúng ta sử dụng xong thì chúng ta sẽ sign out ra và chúng ta sử dụng một tài khoản khác. Bây giờ một hình ảnh khác mà để chúng ta thử nghiệm ngày hôm nay á, là chúng ta sẽ biến một hình ảnh như thế này, một hình ảnh trắng đen như thế này, để biến nó thành hình ảnh màu và nó có thể di chuyển được luôn. Chúng ta sẽ kéo hình ảnh vào đây ha, rồi sau đó cũng điền phần room vào đây, sau đó bấm generate nè, thì chúng ta sẽ tạo ra được một video từ hình ảnh. Để xem cái video mà chúng ta tạo từ hình ảnh mà không có màu này á, thì nó có thể biến đổi thành một video hoàn chỉnh và nó có thể tự động thêm màu được vào hay không. Rồi bây giờ chúng ta sẽ thử nghiệm một hình ảnh tiếp theo, đó là giữa hai người và chúng ta sẽ cho họ tương tác với nhau. Đầu tiên mình sẽ ghép hai người đó vào một bức hình giống như thế này và mình sẽ cho hai người này tương tác với nhau chẳng hạn. Ví dụ như hình này mình sẽ cho bố và con gái gặp mặt nhau chẳng hạn đi. Mình sẽ điền phần room vào đây. Các cách viết room này thì các bạn có thể tự viết hoặc các bạn có thể nhờ ChatGPT viết giúp các bạn ha. Chúng ta cũng có thể suy nghĩ từ phần tiếng Việt á. Ví dụ như các bạn có thể mô tả tiếng Việt là
một người cha đã khuất nè, đoàn tụ của con gái mình ôm lấy cô trong niềm vui sướng chẳng hạn, thì các bạn có thể viết phần tiếng Việt này, sau đó chúng ta sẽ dịch sang tiếng Anh hoặc là dịch sang tiếng Trung gì đấy, các bạn đưa vào đây. Sau đó chúng ta chỉ cần bấm generate thôi, và tất cả kết quả thì chúng ta sẽ đợi ha. Ok các bạn, đó là một số test nhanh của mình, thử nghiệm nhanh của mình về Curlin AI phiên bản quốc tế này có thể hoạt động được như thế nào. Về phần hình ảnh thì các bạn xem lại video lần trước nhé, mình có để link ở dưới phần mô tả. Còn về phần video thì trong hôm nay chúng ta đã thử nghiệm một số tính năng tạo từ văn bản sang video, từ dạng video dành cho sản phẩm hoặc là video dành cho người, thậm chí là video dành cho hoạt hình thì chúng ta đã thử nghiệm rồi, và đây là một số kết quả, các bạn có thể tự xem và cảm nhận kết quả như thế nào ha. Đối với mình thấy thì kết quả này cũng rất là tốt nha các bạn. Thứ hai là chúng ta có thể tạo từ hình ảnh ở trong video. Thì từ hình ảnh trong video thì chúng ta cũng đã sử dụng một số tính năng, ví dụ như là tạo hình ảnh từ sản phẩm này, hoặc là các bạn có thể tạo hình ảnh từ người, hoặc là những hình ảnh mà kiểu giống như là ảnh ngày xưa chưa có phục chế thì chúng ta sẽ làm ảnh đó có màu sắc và có di chuyển. Và một bước tiếp theo là chúng ta sử dụng hình ảnh hai người để mà có thể tương tác với nhau trong cùng một khung hình. Thì đây là một số kết quả, các bạn có thể xem thử ha. Ok các bạn, đó là một số thử nghiệm nhanh về Curlin AI, và các bạn có thể đăng ký một tài khoản miễn phí ở đây. Các bạn chỉ cần vào Curlin AI, chúng ta bấm vào đăng ký tài khoản và chúng ta làm các bước giống như ở đầu tiên thì chúng ta đã tạo được rồi. Và các bạn hãy tranh thủ đăng ký nhé, bởi vì có thể là số lượng đăng ký toàn cầu quá nhiều thì họ sẽ bị quá tải và có thể dẫn đến tình trạng đăng ký không được, hoặc là sẽ bị giới hạn rất là nhiều ha. Giả sử như các bạn khi mà đăng ký gặp tình trạng như thế này thì chúng ta cứ click tiếp tục vài lần thì chúng ta sẽ đăng ký được ha. Nếu như các bạn thấy video này hay thì cho mình xin một like, một subscribe video này nhé. Và nhân tiện mình cũng có một khóa e-learning về AI để các bạn có thể học thêm nhiều kiến thức về AI, cũng như là cách tư duy sử dụng các công cụ AI như thế nào, làm ra những video, những sản phẩm, những hình ảnh, những bài viết rất là chất lượng. Thì các bạn có thể xem tham khảo khóa e-learning của mình ở dưới phần comment ha. Xin chào các bạn và hẹn gặp lại các bạn trong các video lần sau.